Mẹ làm gì đấy? Này, mày nhìn mặt mẹ xem, có vẻ bây giờ mặt mẹ nhiều nếp nhăn lắm đúng không? Mẹ cau mày mà con xem nào. Ôi, Trông con khỉ. xong rồi. Bạch Tuyết này già mất rồi. Không già thì còn trẻ mới ai. Hay ông cho tôi tiền đi căng da mặt đi. Trẻ thì đòi nhà đòi xe, giờ già rồi đòi đi căng da mặt. Tôi chiều bà quá rồi đấy. Người ta còn làm đầy đây kia kìa. Tôi mới thử lòng ông có một câu thôi đấy nhá. Mẹ thử năm kiểu này, bố mà gật đầu một cái thì bục cả túi. Kiệt gì? Thế hai bố con mày không muốn mẹ đẹp à? Muốn mẹ xấu xấu bẩn bẩn à? Xấu bẩn gì dùng ngay sữa rửa mặt Hobby Bar này vào là xong. Đẹp mặt sạch da không có căng mà còn cấp ẩm. Sữa rửa mặt có bọt nhiều nên khả năng làm sạch rất tốt, giúp lỗ chân lông thông thoáng, tránh tình trạng đen mụn, đặc biệt là chứa những thành phần dưỡng ẩm, chiết xuất từ thực vật, mang lại một làn da tươi mới mịn màng. Thế nào? Thế mẹ thấy đẹp mặt chưa? Kể cũng đúng. Nhưng mà nó thấy sai sai thế nào? Nhưng mà cũng thấy hợp lý. Đúng sai cái gì? Tôi nói cho bà biết này, đàn bà mà muốn đẹp ý thì bỏ ngay cái soi gương đi. Dạ vâng, em xin lỗi nha.